Dạ, lời đầu tiên thì thay mặt cho đơn vị tài trợ là công ty cổ phần dược phẩm RVOVV xin được phép gửi lời chào đến tất cả các bạn sinh viên của trường đại học Đà Nẵng ngày hôm nay. Tới với lại buổi talk show ngày hôm nay nối tiếp với cái chủ đề của buổi talk show là nghề hoa hậu, thì chúng ta đã được nghe rất là nhiều những cái chia sẻ, những cái kinh nghiệm từ ba Miss đến từ chương trình Miss World Việt Nam. Thì ngày hôm nay chúng tôi cũng mong muốn mời tới chương trình mình chuyên gia là thạc sĩ bác sĩ Trần Đức Thịnh. Hiện anh đang là phó trưởng khoa phụ sản của bệnh viện Đa khoa Gia đình thành phố Đà Nẵng. Ngày hôm nay thì như là các bạn sinh viên cũng đã chia sẻ thì hơn 70% lực lượng lao động của công ty cổ phần RVOVV là nữ, và chúng tôi mong muốn rằng là sẽ cùng với lại bác sĩ và chuyên gia của chúng tôi sẽ giúp các bạn tìm hiểu thông tin chăm sóc sức khỏe, đặc biệt là đối với lại phái nữ. Chúng ta luôn phải trải qua các thực hiện kinh nguyệt vào mỗi tháng, và chúng ta phải chuẩn bị những kiến thức để có thể là chăm sóc sức khỏe cho chính bản thân của mình tốt hơn. Và lần đầu tiên thì xin được phép chào bác sĩ, và bác sĩ có thể gửi lời chào cho các bạn sinh viên. Xin cảm ơn cái lời giới thiệu của vị sĩ Quân. Thì xin chân thành cảm ơn cái lời giới thiệu đến cái buổi talk show ngày hôm nay. Mình sẽ được giới thiệu mình là bác sĩ Thịnh, mình đến từ bệnh viện Đa khoa Gia đình Đà Nẵng. Mình là một bác sĩ sản phụ khoa, và mình xin gửi lời chào trân trọng nhất đến ban tổ chức cùng toàn thể các bạn sinh viên của Đại học Đà Nẵng ngày hôm nay. Và trước khi buổi talk show bắt đầu thì chúng tôi xin được mời các bạn sinh viên, chúng ta sẽ hướng mắt về màn hình để theo dõi đoạn video clip để chúng ta có cái nhìn về các cái hội chứng, các triệu chứng mà tiền kinh nguyệt. Mời các bạn xem. Là một vận động viên mà kế hoạch luyện tập và thi đấu hàng tháng, tôi được trải qua cơn đau thực hiện kinh nguyệt để có thể tiếp tục những kế hoạch thi đấu và luyện tập đã được gọi lên lịch trước thì tôi chọn uống thuốc. Và thật là hữu ích khi mà tôi tìm ra được một loại thuốc tốt, bởi vì tôi phải sử dụng nó thường xuyên và liên tục. Như vậy thì trước khi hành tinh thì có thể uống thuốc hay không? Thì người ta thấy rằng bởi vì cái nội tiết nó luôn có trong mọi phụ nữ, và cái đáp ứng đó tùy theo mọi người. Cho nên nếu như phụ nữ chấp nhận cái thời tiết, cái sự thay đổi thời tiết mỗi chu kỳ như vậy, mà có vui vẻ thoải mái thì nó không ra được cái gì. Nhưng mà phụ nữ thì người ta thấy là hơn 90% phụ nữ để gặp phát triển như này. Bởi vì cái thời tiết đó đến 3-4 cái thời tiết từ tứ yên, từ hạt đầu tứ yên rồi đến bình trứng và cơ long đất là sẽ cung được mình. Mà nội tiết thì nó sẽ còn tăng, nó ảnh hưởng còn tăng. Cho nên cái số người phụ nữ thì ảnh hưởng giảm các triệu chứng trước khi hành sinh nó khó là rất. Và ở Việt Nam thì sao, trên thực tế thì ở Việt Nam cái hậu tính trước khi có chân nghĩa là tùy cái việc đó nó cũng giống như các quốc gia trên thế giới là nó chiếm gần 90%, tức là 86-86%. Và cái gì các triệu chứng đó nó ảnh hưởng tới cái cuộc sống ở trong ngày không thì gần 20% sẽ ảnh hưởng. Vì đó là tác động đến kinh tế và như các hoạt động xã hội. Có những cái nhóm phụ nữ mà người ta rất là phàn nàn về cái việc tức là không tập trung, đặc biệt là tôi khảo sát những em bé mà ở phổ thông trung học trước khi thi đại học, hay là những bạn ở năm 1 ở ngoài đại học, tức là trước khi hành trình là có những bạn phải nghỉ luôn, tức là đau rồi khó chịu, không tập trung, tức là ngồi trên lớp cũng không, và như vậy nó cản trở mọi mặt hoạt động như các cuộc sống. Cho nên á
là vấn đề đặt ra là phải chăng phụ nữ phải chịu cái tình trạng đó. Đó. Và nếu như mà muốn chịu cái vấn đề đó thì đâu là giải pháp. Đặc biệt có cái thời này nó gọi là nó đang cần tất cả các yếu tố mà đem đến cái việc cần là cái việc đạt hiệu quả trong cái việc giúp người phụ nữ vượt qua được cái rất là rất cao của mình, vượt cái nạn đó để mình cảm thấy mê cái bằng có thể làm được mọi điều mình muốn mà không bị người dân. Giúp phụ nữ vượt qua cơn đau một cách nhẹ nhàng và giúp họ cảm thấy thoải mái hơn trong cuộc sống. Đồng thời tập đoàn Aoi Group và thương hiệu Kido hân hạnh đồng hành cùng Miss World giúp lan tỏa thông điệp trên đến toàn thể phụ nữ. Dạ thưa các bạn, vừa rồi là đoạn video clip và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần talk show. Thì trong phần này thì các bạn có thể gửi câu hỏi lại cho ban tổ chức qua hai cách. Thứ nhất là các bạn sẽ gửi câu hỏi cho nhân viên của chúng tôi, hoặc là thứ hai các bạn có thể giơ tay để có thể đặt những cái câu hỏi trực tiếp cho vị chuyên gia là bác sĩ Tịnh sẽ tư vấn cho chúng ta. Hiện tại thì ban tổ chức đã nhận được một cái câu hỏi từ một bạn sinh viên trên khán phòng. Thưa bác sĩ, mỗi tháng thì tới thời kỳ kinh nguyệt thì em hay gặp các cái triệu chứng như là đau bụng, đầy hơi, khó tiêu, khó chịu. Nhờ bác sĩ giải thích giúp lý do tại sao có người thì gặp những cái triệu chứng này, còn có người thì không gặp. Dạ, xin mời bác sĩ. Cảm ơn câu hỏi của chị sĩ ơi, không cả các bạn. Thì thực tế cái kinh nghiệm làm việc mình gặp khá là nhiều cái vấn đề về đau bụng kinh này. Cái triệu chứng đau bụng kinh nó không phải là ít, tỷ lệ khá là cao trong cộng đồng. Tỷ lệ khoảng 80-90% các bạn có thể có các triệu chứng ví dụ như đầy bụng, chướng hơi, khó tiêu, thay đổi tâm lý, ý tình. Thì chủ yếu nguyên nhân đó là sự sụt giảm đầu tiên, nó dẫn đến tình trạng đó là từ máu kinh, tăng tỷ lệ máu về vùng trầu người phụ nữ, nó làm cho cảm giác đầy bụng, chướng hơi, khi người cũng có bỏ đầy máu kinh ra ngoài thì nó sẽ đến các cái triệu chứng đau bụng kinh. Thì nó rất là nhiều, có một số trường hợp nhỏ là cái tình trạng đau bụng kinh đơn vị thì mình phải thăm khám và điều trị bệnh kỹ hơn. Dạ, ban tổ chức cũng nhận được một cái câu hỏi tiếp theo là nhờ bác sĩ cho lời khuyên làm cách nào để có thể giảm bớt được các cái triệu chứng trước mỗi thời kỳ kinh nguyệt hàng tháng. Dạ. Đối với các cái triệu chứng của hội chứng tiên kinh nguyệt trước khi có kinh thì nó có ảnh hưởng rất là nhiều đến chất lượng cuộc sống của người phụ nữ. Người ta nói là cái đó là đèn đỏ vì ta stop tất cả mọi thứ, bởi vì chúng ta rất là khó chịu trong người, chúng ta có cả cái sức lực của chúng ta không làm gì cả. Người phụ nữ hiện nay thì không chỉ cái phải đẹp, cái phải khỏe và cái phải tự tin. Chúng ta khỏe, chúng ta cũng tự tin được. Để làm giảm cái điều chỉnh đó thì không được một số bạn áp dụng một số các ví dụ như nhiều nhóm tập yoga hoặc là chúng ta chơi thể thao chẳng hạn. Tuy nhiên cái độ tuổi thì hành kinh của chúng ta khoảng 20 đến 30 năm và chúng ta hoàn toàn có thể làm điều đó để dài mãi được. Mà chúng ta vẫn tìm một số cái giải pháp tối hơn, đơn giản hơn. Thông thường thì chúng ta hay áp dụng cái phương pháp là thuốc giảm đau. Hiện nay trên thị trường thì có một số loại thuốc giảm đau, ví dụ như paracetamol hay là NSAID thì cái tác dụng phụ đó là rất là nhiều, đặc biệt là cái đường tiêu hóa. Bệnh nhân có thể có các triệu chứng như là chảy dài, đau chảy dài rất là nhiều, bệnh nhân như chảy dài. Chúng ta có thể cân nhắc paracetamol hoặc là một số các cái loại thuốc lợi tiểu, các vitamin kết hợp thì hiệu quả nó sẽ tốt hơn. Hiện tại thì không biết các bạn sinh viên ở trong khán phòng này mình có câu hỏi mà có thể mình giơ tay, sau đó thì bác sĩ sẽ giải đáp. Dạ rồi, mời bạn. Dạ, em xin hỏi bác sĩ là ở ngoài thị trường thì tất nhiên có rất là nhiều loại thuốc giảm đau, thì làm cách nào chúng ta phân biệt được và chúng ta lựa chọn đúng thuốc ạ? Cảm ơn câu hỏi của bạn. Câu hỏi của bạn rất là hữu ích. Thì giống như mình vừa nói, việc lựa chọn thuốc giảm đau chúng ta sử dụng nó phải phù hợp
bởi vì chúng ta sẽ dùng một cái thời gian rất là dài, tháng nào chúng ta cũng phải như vậy, và thời gian dùng kéo dài 20 đến 30 năm. Thì các loại thuốc giảm đau NSAID hiện tại các công cụ nó khá là nhiều, đặc biệt là trên tiêu hóa, nó gây ra cái tình trạng đau dạ dày. Và khi mà đau dạ dày thì chúng ta không thể tiếp tục dùng được nữa, và chúng ta có thể sử dụng một cái phương pháp rất đơn giản là thuốc paracetamol. Ngoài ra chúng ta có thể kết hợp thêm cái thành phần ví dụ như thuốc lợi tiểu, bởi vì trong quá trình hành kinh chúng ta có cảm giác nặng kết bụng ở ngõ kinh, thì thuốc lợi tiểu là một cái giải pháp hết sức hợp lý. Ví dụ như thành phần paracetamol hoặc là cái thuốc kháng histamine, thuốc này làm cho chúng ta đỡ cảm giác căng thẳng, đỡ stress khi hành kinh. Thì có cái thành phần Prinamine và một là phải dùng. Xin cảm ơn các bạn. Dạ, mình tiếp tục sẽ mời một bạn sinh viên để làm câu hỏi cho bác sĩ. Các bạn cứ mạnh dạn là câu hỏi, tại vì là dạ rồi, mình sẽ mời bạn sinh viên một tí nữa. Dạ, em chào chị bác sĩ ạ. Vâng, em cho em xin hỏi là nếu mà mỗi tháng mình đều sử dụng thuốc như thế thì liệu là có tác dụng phụ gì không ạ? Vâng, xin cảm ơn câu hỏi của bạn. Thực sự là đưa cho một cái bệnh của có phù hợp với chúng ta, thì chúng ta sử dụng hàng tháng và sử dụng nhiều năm kéo dài, thì vấn đề các phù hợp của chúng ta cũng phải xem xét nhé. Giống như cái này mình nói thì cái thuốc giảm đau NSAID thì tác dụng phụ nó rất là nhiều, và chúng ta không nên dùng trong thời gian kéo dài. Một cái viên thuốc mà kết hợp vừa giảm đau paracetamol vừa lợi tiểu, ví dụ như paracetamol và histamine, Prinamine, thì cái tác dụng phụ nó sẽ giảm đi rất là nhiều. Khi chúng ta kết hợp nhiều thành phần trong một cái loại cái thuốc thì thành phần thuốc nó sẽ giảm đi và tác dụng phụ nó giảm đi rất là nhiều. Và nếu mà các nghiên cứu thì để mà chúng ta dùng cái liều lượng thấp vài viên trong một ngày kéo dài trong thời gian khi thì cái tác dụng phụ nó rất là ít và có không kể, nên chúng ta có thể yên tâm sử dụng thuốc. Xin cảm ơn câu hỏi của bạn. Thì mình cũng giới thiệu với các bạn, mình cũng là dược sĩ Oanh, thì đến từ công ty cổ phần dược phẩm MVUV. Thì tiếp nối lại lời bác sĩ thì mình cũng có một cái chia sẻ đối với là bạn sinh viên vừa rồi. Thì như bác cũng có chia sẻ là cái triệu chứng trước khi có cơn thì tất cả những cái bạn nữ chúng ta sẽ phải gặp và lặp lại mỗi tháng. Rồi thì câu hỏi đặt ra là mình sẽ lựa chọn một cái loại thuốc để mà mình có thể sử dụng mỗi tháng mà đạt được cái hiệu quả, bao gồm là sẽ điều trị được tất cả những cái triệu chứng như là đau bụng, chướng hơi, khó chịu, thay đổi tính cách. Thì công ty cổ phần MVUV thì hiện tại thì đang cho ra mắt cái sản phẩm là Taiwan. Thì với sản phẩm này với cái thành phần là 3 hoạt chất, đó chính là paracetamol, Damagron và Pirilamine, thì sẽ giúp cho chúng ta có thể là điều trị, tức là mình sẽ giảm được hết tất cả những cái triệu chứng của cái hội chứng trước khi có kinh. Và vì cái thời lượng của chương trình mình cũng đang được phát trên sóng livestream thì nó cũng có giới hạn, cho nên là chắc là bên chúng tôi thì sẽ xin phép kết lại cái phần talk show đối với lại chuyên gia ngày hôm nay. Và với cái buổi talk show này thì chúng tôi hy vọng rằng đã cung cấp cho các bạn một vài cái tip để chúng ta có thể tự chăm sóc sức khỏe của mình. Mình có khỏe thì mình mới có đủ sức khỏe để mà mình tiếp cận những cái tri thức, mình mới có thể là cố gắng mình vươn hết được những